Hi, welcome back to the Wheel of Life online retreat. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với khóa tu trực tuyến Bánh xe luân hồi. And we're reaching session 5. Và bây giờ chúng ta sẽ học phần 5. The name of this session is The Best Time to Trigger Karmas. Tên của phần này là thời điểm tốt nhất để kích hoạt những nghiệp quả. And the picture you see here is somebody talking to a person who's on their deathbed. Và bức hình các bạn đang nhìn thấy ở đây là có ai đó đang nói chuyện với một người ở trên giường bệnh của họ. And this session we're going to follow the Tibetan text pretty closely. Và phần này chúng ta sẽ theo sát văn bản Tây Tạng một cách khá chặt chẽ. And if I see something that's kind of intriguing or interesting to me especially, Nếu tôi nói điều gì đó hấp dẫn hoặc thú vị, đặc biệt là đối với tôi, then I'm going to stop thì chúng ta sẽ dừng lại and we're going to go deeper. và đi sâu hơn. I know it's slower. Tôi biết là nó sẽ chậm hơn. I know some of you don't want to learn the ancient language, Tôi biết là một vài người trong số các bạn không muốn học ngôn ngữ cổ. and I don't care. Và tôi không quan tâm điều đó đâu. I'm going to do it my way. Vậy nên tôi sẽ làm điều đó theo cách của Okay, so tôi. here we go. Được rồi, bắt đầu thôi. Sun Tepe Tuni. Xin Depatrini. I'm going to make my cursor bigger. Hang on one second. Tôi sẽ làm cho con chỏ chuột này lớn hơn. Hãy đợi một chút nhé. All right. Sun Tepe Tuni means, well, at what point in the death process do our karmas get activated? Được rồi, xin Depatrini có nghĩa là tại thời điểm nào đó trong quá trình của cái chết, các nghiệp của chúng ta có được kích hoạt không? Chikar means at the moment of death. Chika có nghĩa là tại thời điểm của cái chết. Rangki temba shenki trend chukpa kangrugikone. It means it doesn't matter whether you remember to think about something. Nó có nghĩa là không quan trọng liệu rằng các bạn có nhớ về điều gì hay không. Or your friend or your relative is standing there next to you as you die. Hoặc bạn bè hay người thân của các bạn đang đứng bên cạnh khi mà các bạn qua đời. And they trend chukpa means they remind you. You say, don't forget to have a good. Và có nghĩa là họ nhắc nhở các bạn, là họ nói đừng quên có một hạt giống tốt. And it could be Và nó có thể là tepa tang ningje means maybe they remind you try to have faith towards your teacher. nghĩa là có thể họ nhắc các bạn hãy cố gắng đặt niềm tin vào người thầy của bạn, Or try to have compassion for people. hoặc là cố gắng có lòng từ bi với mọi người. So those are an example of gewa. Gewa means a good seed at the moment of death. Đây là những ví dụ của Gewa. Gewa có nghĩa là một hạt giống tốt đẹp tại thời điểm của cái chết. But it could be derchak or control. Nhưng nó cũng có thể là Docha hoặc là Chongko. It could be a strong desire or strong anger, Nó cũng có thể là ham muốn mãnh liệt hoặc là cơn tức giận mạnh mẽ. which is migeweche. It means to die with the bad seeds. Và nó là Micherebai, có nghĩa là chết đối với những hạt giống xấu. Kangrung means doesn't matter whether we're talking about good seeds when you die or bad seeds when you die. Kangrung nghĩa là không quan trọng rằng chúng ta đang nói về những hạt giống tốt hay những hạt giống xấu khi các bạn chết. But we're talking about dushe rakpa jungwe pardu, which means still your mind is in this world. Nhưng khi chúng ta nói về nghĩa là tâm trí của các bạn vẫn đang ở thế giới này. You're still seeing the general same world. Các bạn vẫn đang thường nhìn thấy cùng một thế giới. It's still your relatives standing around you. Đó vẫn là họ hàng đang đứng xung quanh các bạn. It's still the hospital room where they put you when you got sick. Đó vẫn là phòng bệnh viện nơi họ đưa các bạn đến khi các bạn bị bệnh. Semla Chepayin means your mind is operating on this level of normal reality. Semla Chotpajin nghĩa là tâm trí của các bạn vẫn đang hoạt động ở mức độ này của thực tại thông Now let's thường. go back to the text. Bây giờ hãy quay lại với văn bản. Dushe Rapa Gagne, when that Rafa awareness stops Khi mà ý thức thô đó dừng lại, and you move into Chisem Tramo means a very subtle
awareness of death. It's a primitive awareness that you've had for many, many, many billions of lifetimes. Mà các bạn di chuyển tới Chipamo nghĩa là một nhận thức mới, nhận thức về cái chết rất vi tế, và đó là một nhận thức nguyên thủy mà các bạn đã có trong nhiều tỷ kiếp sống. Primitive, almost animal state of mind. Sự nguyên thủy đó gần như là trạng thái tâm trí của động vật. Is lungmaten. Lungmaten means karmically neutral. Là lungmaten có nghĩa là nghiệp trung tính. It's as if you were deeply drugged or something. Nó cứ như thể là các bạn bị đánh thuốc mê sâu hay gì đó. Ge mi ge kayan chan mi nu. You can't even frame the thought. You can't even think about good karma or bad karma. Các bạn thậm chí không thể đóng khung suy nghĩ, các bạn thậm chí không thể nghĩ về nghiệp tốt hay là nghiệp xấu. Your mental state is just like very drunk or something. Trạng thái tinh thần của các bạn giống như rất say rượu hay là tương tự như thế. Therefore, vậy nên chikame semla tepa sok chungna. If at that moment, just as your mind is about to switch to the more primitive state of mind, nếu tại khoảnh khắc đó, ngay khi tâm trí của các bạn sắp chuyển sang trạng thái tâm trí nguyên thủy hơn, if you can activate a good seed, nếu các bạn có thể kích hoạt một hạt giống tốt, that's the moment that you should try. Đó là khoảnh khắc mà các bạn nên cố. So you and your loved ones, vậy nên các bạn và những người thân yêu của các bạn, you should try at that moment. Các bạn nên cố gắng tại thời điểm đó. Just as you're losing awareness of this world, ngay khi các bạn đang mất đi nhận thức về thế giới này. Neche means it's extremely important. Neche có nghĩa là nó cực kỳ quan trọng. To try to go out, we say go out of the picture with a pure state, virtuous state of mind. Để cố gắng đi ra ngoài, chúng ta nói đi ra khỏi bức tranh với một trạng thái tinh khiết, một trạng thái tinh thần đạo đức. Then Pabongka Rinpoche, who's the author here, the speaker. Sau đó ngài Pabongka Rinpoche, tác giả ở đây, người diễn giả, was one of my teachers. Là một trong những vị thầy của thầy tôi. When my teacher was a young man. Khi mà thầy của tôi là một chàng trai trẻ. He addresses a frequently asked question. Ngài ấy đã đề cập đến một câu hỏi thường gặp. Gyundu gewa cheken ki chopa shik yinkyang. Now you may be a dharma person. Bây giờ các bạn có thể là một người thực hành pháp. And the Tibetan is literally dharma person, chopa. Và tiếng Tây Tạng có nghĩa là người thực hành pháp chopa. Cho means dharma. Cho có nghĩa là pháp. And chopa is an unusual word, but it means person who likes to do dharma. Và chopa là một từ hiếm gặp, nhưng nó có nghĩa là người thích thực hành pháp. So Gyundu Gewa Cheken, you can be a person their whole life was a pretty good person. Vậy nên các bạn có thể là một người mà cả đời là người khá tốt. And you were a shik, chopa shik, you were a dharma person. Và các bạn là chopasik, các bạn là một người thực hành For pháp. $20. $20 cho câu hỏi. What's the word kyang? Từ kang có nghĩa là gì? Dang. He's correct again. Anh ấy lại đúng nữa rồi. If you get rich, you have to spread it to all the online students. Okay, even though you maybe you were a pretty good person your whole life. Mặc dù các bạn là một người khá tốt trong suốt cả cuộc đời. Kang. But nhưng chikar, at the moment of that death, when you lose this world consciousness. Chika, tại thời điểm của cái chết, khi mà các bạn mất đi ý thức về thế giới này. If you suddenly get an emotion of anger at somebody. Không cho kabuke, nếu mà các bạn đột nhiên có cảm xúc tức giận ai đó. That karma will be triggered. Thì nghiệp đó sẽ được kích hoạt. And remember Vasubandhu said. Và hãy nhớ rằng ngài Vasubandhu đã nói. Yeah, closer to death. And I think he's talking about this. Đúng rồi, cận kề với cái chết, và tôi nghĩ là ngài ấy đang nói về khoảnh khắc này. Đôi khi tôi đã dạy cho mọi người trong tuần trước hoặc là 2 tuần trước. But this one seems to be
in that crucial few minutes when you are losing awareness of this world and you're going into that like primitive state of mind. Nhưng điều này có vẻ là vài phút cực kỳ quan trọng khi mà các bạn đang mất đi nhận thức về thế giới này, các bạn đang đi tới trạng thái nguyên thủy của tâm thức. So here's the bad news. Và đây là tin xấu đây. Mundo Miguel Amen. The bad karma will ripen first. Nghiệp xấu sẽ nở ra That trước, new bad karma. nghiệp xấu mới đó. Ngan song du zhong. You will go to one of the three lower births. Ngang xong đi phong các bạn sẽ tái sinh vào một trong ba cõi thấp. Súc sinh, Spirit, ngạ hungry quỷ, spirit, quỷ đói, or hell realms. hoặc là các cõi địa ngục. And then here's the good news. Và đây là tin tốt đây. Yun du dikpa cheken la ang. But if you're the kind of person who spent their whole life doing bad things, Nhưng nếu các bạn là kiểu người mà dành toàn bộ cuộc đời làm những việc xấu, Te ring de means the same pattern applies to you, luckily. Theringe nghĩa là một cách may mắn cùng một khuôn mẫu áp dụng cho các bạn. So if you've been a not very good person your whole life, Vậy nên nếu như các bạn không phải là người tốt trong suốt cuộc đời mình, but in the last minutes of your life, nhưng trong vài phút cuối của cuộc đời các bạn, you take refuge in the three jewels. các bạn biết đấy, các bạn quy y Tam Bảo, You think of some holy being. các bạn nghĩ đến một vài vị thánh. And there's a great Christian custom Và có một phong tục Kitô giáo tuyệt vời là that the priest will try to be there as you die. vị linh mục sẽ cố gắng ở đó khi các bạn qua đời. And they will like whisper in your ear, imagine all your bad deeds are clean. Và họ sẽ thì thầm vào tai các bạn rằng các bạn biết đấy, hãy tưởng tượng tất cả những hành động xấu của các bạn đã được làm sạch. And in Buddhism we would also say, Và trong đạo Phật chúng tôi cũng nói rằng if your last thoughts are pure and you regret your bad deeds, nếu mà suy nghĩ cuối cùng của các bạn là thuần khiết và các bạn ân hận về những hành động xấu của mình, then that last karma would take priority over a whole life of not very good karma. thì nghiệp cuối cùng đó sẽ giành ưu tiên hơn hết trong toàn bộ cuộc đời với những nghiệp rất không tốt. So let's try to die well, okay? Vậy nên hãy cố gắng để chết một cách thật tốt được chứ. And I think that would involve Và tôi nghĩ rằng nó sẽ bao gồm training your family to help you at that moment. việc huấn luyện gia đình các bạn, giúp đỡ các bạn vào thời điểm đó. De kapsu dendro da ngendo kandu dowa sogni. Now, at that moment, as your consciousness shifts, Bây giờ tại thời điểm đó khi mà tâm thức các bạn chuyển đổi, tâm trí các bạn chuyển đổi, if we're standing there watching you, nếu chúng tôi đứng ở đó quan sát is các there bạn, any like indication that you're going to go to a good place or a bad place? liệu rằng có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy các bạn đang đi đến một nơi tốt hay một nơi tồi tệ hay không? And this is kind of subtle. Điều này khá là vi tế. Dendor drona tremene ya ninga duadang. If you're gonna go to a good place, Nếu các bạn sắp đi đến một nơi tốt, the warmth of your body hơi ấm của cơ thể các bạn withdraws rút from the feet to the heart. từ bàn chân đến trái tim. So that person's feet get cold first. Vậy nên bàn chân người đó sẽ lạnh trước, Then their lower leg. sau đó là bắp chân của họ, Then their thigh. sau đó là đùi của họ, Then their abdomen. rồi đến bụng của họ, And then the warmth dissipates at the heart. và rồi hơi ấm tiêu tan tại trái tim. Now, if you're going to go to a bad place, Bây giờ nếu các bạn sắp đi đến một nơi xấu, ngen dor dona dele dopa sok, and the opposite would be the case if you're going to a bad place. thì ngược lại sẽ là trường hợp nếu các bạn đang đi đến một nơi xấu. So some people would say that the warmth retreats, the cold comes in this way. Vậy nên một vài người sẽ nói rằng hơi ấm rút đi, khí lạnh đến theo cách này. So there's different options of the warmth coming in and the warmth coming out. Vì vậy có những lựa chọn khác nhau của hơi ấm đi vào và hơi ấm đi ra. Nature che chung song la tak pe she. You can also get an indication.
Các bạn cũng có thể nhận thấy một dấu hiệu of where the person's going to go của nơi mà người đó sắp đi by how much nature ki dungel do they have. bằng cách họ có nature nhiều như thế nào. And this is a very this is an idiom in the ancient language. Và điều này thì đây là một thành ngữ trong ngôn ngữ Dungel cổ is xưa. easy. That means Là dễ dàng, nó có nghĩa là suffering. khổ đau. Nature means Nature nghĩa là the crucial points in your body are getting cut. những điểm chủ yếu trong cơ thể của các bạn đang bị cắt bỏ. And there's a Sanskrit is called marma cheda. Và có một từ trong tiếng Phạn nó được gọi So là marma, Mama you know, it's Cheva. a crucial point. Vì vậy Mama các bạn biết đấy, nó là một điểm rất quan trọng. For example, there's an artery right here Ví dụ một đường chính động mạch chính ở đây with a small cut. với một vết cắt nhỏ, You can kill a person. các bạn có thể giết một người There's nobody can fix you. mà không ai có thể chữa cho các bạn. Then that's called marma, Thì điều đó được gọi là Mama, crucial point. điểm quan trọng. Literally means death point, and the Sanskrit mar means like murder or mortuary. Theo nghĩa đen có nghĩa là điểm chết, và ma tiếng Phạn ma có nghĩa giống như tội giết người hay nhảy xác. And cheda means cut like in Vajrachedika for $0. Và chela có nghĩa là vết cắt giống như là trong Chedakaveda, Yeah, và thưởng to $1 cut. nhé. Vâng, cắt. So when those crucial like chakra points get cut, Và vì thế khi những điểm quan trọng như luân xa bị cắt, when the life dies in those crucial places, khi sự sống chết ở những nơi quan trọng, there's a special có sharp pains. những cơn đau dữ dội đặc biệt. And they say it's worse than any pain you can have in your whole life. Họ nói rằng nó thì tệ hơn bất cứ cơn đau nào, nỗi đau nào có thể có trong suốt cuộc đời của các So bạn. if the person is dying and they're like screaming really loud, Vì vậy nếu người đó đang hấp hối và họ giống như là đang ra la hét rất to, it means nature ki dunga. Those crucial points are being cut. nó có nghĩa là những điểm quan trọng đang bị cắt And they are going down. và họ đang đi xuống, được chứ? Okay. Then he explains the word nature, which we did already. Được rồi, tiếp đó ông ấy giải thích từ nature mà chúng ta đã nói rồi. Được rồi. Gashik chikane chunang sharte. Some people when they die they start to have hallucination. Một vài người khi họ qua đời bắt đầu có những ảo giác. Sharwa here means they have the impression. Sawa ở đây có nghĩa là họ có dấu ấn. And this is a strange expression that blocks of Chinese tea are being stacked on their chest. Và đây là một biểu hiện lạ mà những khối trà Trung Quốc đang bị xếp đè trên ngực của họ. Then they feel very heavy, crushing. Sau đó họ cảm thấy rất nặng nề và đang ép chặt ngực của Some họ. big guy is shoving down on their chest. Hoặc là vài người to lớn đang đẩy xuống ngực của họ. Then Pabong Rinpoche gives a few real examples that maybe he saw this, I don't know. Tiếp đó Ngài Pabongka Rinpoche cho vài ví dụ thực tế mà Ngài đã thấy những điều này, tôi không biết nữa. Ngar Lasar Shungsen Changzhen Nangsen. Before, there was in the city of Lhasa, Trước đó đã có một văn phòng chính phủ there was a government official. trong thành phố của Lhasa. Shung here means federal government. Trung ở đây có nghĩa là chính phủ liên bang. Then they use a very unusual Tibetan word called Nangsen. Tiếp đó họ dùng một từ Tây Tạng rất khác, thường được gọi là nâng sen. Nangsen. Nâng Yeah, sen. it means eat inside. Vâng, nó có nghĩa là ăn ngầm. Yeah, and it means of a low government official who didn't get a salary. Vâng, và nó có nghĩa là một công chức viên nhỏ đã không nhận lương. They just get food. Họ chỉ nhận thức ăn. Okay, that's all. Được rồi, đó là tất cả. Or a person who's a servant or a slave in those days, they don't get a salary, they just feed them. Hoặc là một người mà là một người hầu hay là một nô lệ, hay trong những ngày họ không nhận lương, người ta chỉ cung cấp đồ ăn cho họ thôi. Then Chakua, he stole some tea.
Tiếp đó Chakuba, anh ấy lấy trộm một ít trà. Chika jaga mambo nen ongwe chunang nyamba chungte. Then as he died, he had this hallucination that there were boxes of Chinese tea stacked on his chest. Sau đó khi anh ấy chết, anh ấy đã có ảo giác rằng có những hộp trà Trung Quốc xếp đè trên ngực của anh ấy. Then he had these terrible hallucinations. Sau đó anh ấy đã có những ảo giác kinh khủng. Shiva Siktul means our Lama described in his teaching how he had witnessed that himself. Sipa Siksu có nghĩa là Lạt Ma của chúng tôi đã mô tả trong bài giảng của mình rằng Ngài đã tự mình chứng kiến điều đó như thế nào. Zangne Bumbo Shik, and then there was Và sau đó có like an official from Zhang, which is the state north of Lhasa. giống như một quan chức từ Sang là bang phía bắc của Lhasa. Chikar means as he was dying. Chika có nghĩa là khi anh ấy đang hấp hối. He yelled out, "Oh, there's many strong men crushing my chest." Anh ấy hét lên, có nhiều người đàn ông mạnh khỏe đang bóp nát ngực của tôi. And he died, which really means his consciousness shifted levels. Và anh ấy đã qua đời, và điều đó thực sự có nghĩa là ý thức của anh ấy đã chuyển cấp độ. With great Jigtak means terror. Với Jigtak vĩ đại có nghĩa là khủng bố. So Jig means fear. Vì thế Jig có nghĩa là sự sợ We hãi. have a good dear friend called Jigme. Chúng tôi có một người bạn thân yêu tốt bụng tên là Jigme. And that means fearless. Tên đó có nghĩa là không sợ hãi. The Sanskrit is Còn tiếng Phạn là gì nhỉ? Abhaya. Abhaya. And that was the name of Naropa. Và đó là tên của ngài Naropa. His original name. Okay. Tên gốc của ngài Naropa được chứ? Okay, Gewa Chepang. Now if you're a person who did some good karmas. Được rồi, giờ các bạn là một người đã làm vài việc tốt. Even if you're a Tangbo, means a beggar. Dù các bạn là một Tangbo có nghĩa là một người ăn xin. And here's another idiom that has sen meaning to eat in it, lam sen. Và ở đây có một thành ngữ khác là sen, nghĩa là ăn trong đó, lam sen. So guess what's a lam sen without looking at my notes? Vậy thì đoán xem lam sen là gì mà không cần nhìn vào ghi chú của tôi. Lam. Lam là gì? Lam rim. Lam rim. Yeah, he eats on the road, means he's poor. Đúng rồi, anh ấy ăn trên đường, nó có nghĩa là anh ấy nghèo. Like he's sitting on the side of the road, he asks for, "You have an extra piece of pizza?" Giống như anh ấy đang ngồi bên lề đường, anh ấy hỏi các bạn còn dư miếng pizza nào không? And then he just sit there on the side in the dirt and eat the piece of pizza. Và sau đó anh ấy chỉ ngồi ở đó bên lề đường trong bụi bẩn và ăn miếng pizza. So forget it. He's not a big government official. Vì thế quên nó đi, anh ấy không phải là một quan chức lớn của chính phủ. He's just sitting there. Guk means he's waiting. De means sitting on the side of the road, hoping someone will give him some piece of pizza or something. Anh ấy chỉ đang ngồi ở đó, búc nghĩa là chờ đợi, và đót nghĩa là ngồi bên lề đường và hy vọng ai đó sẽ cho anh ấy vài miếng pizza hay là thứ gì đó. And then he was close to dying. He started to die. Siwan Nirvana, và sau đó anh ấy sắp chết, anh ấy bắt đầu chết. Kang sang dang ukapa nawa chuandang. He saw palaces and beautiful white light, and he saw some kind of paradises. Anh ấy thấy những cung điện và ánh sáng trắng tuyệt đẹp, và anh ấy thấy những chốn thiên đường. So if you have good karma seeds, vì vậy nếu như các bạn có hạt giống nghiệp tốt, you will also get some just before the mind shifts levels. Các bạn cũng có được một số hạt giống tốt ngay trước khi tâm thức chuyển cấp độ. You will have some extraordinarily beautiful visions. Các bạn sẽ có vài cảnh mộng cực kỳ đẹp. And Chusang is like a district in Tibet. Và Chusang giống như là một huyện ở Tây Tạng. Mani Mambo Tembe Gemo. There was an old lady. Có một bà lão già thật già. But she used to do a lot of Om Mani Padme Hums with a good heart. Nhưng bà ấy đọc rất nhiều Om Mani Padme Hum với trái tim nhân hậu. Chika, when she died, Chika khi bà ấy qua đời, she had many beautiful visions. Bà ấy có rất nhiều cảnh mộng rất đẹp. The Tsul here means our Lama described those to us. Cái su ở đây có nghĩa là Lạt Ma của chúng tôi đã mô tả những điều đó cho chúng tôi.
And then he ends this segment. Và sau đó ngày đó kết thúc phân đoạn này. Te tabitak nam machi kone ngondotar chwayan. When you get these kind of visions, Khi các bạn có những loại cảnh mộng này, it's not actually the moment of death. nó không thực sự là thời điểm của cái chết. They are kind of like preliminaries. Chúng giống như các bước chuẩn bị sơ bộ. Yeah, so it's not like you have that vision and you go there immediately or something. Vâng, vì vậy nó không giống như các bạn có mộng tưởng đó, các bạn đến đó ngay lập tức. It's while your mind is still in this world. Đó là trong lúc tâm thức các bạn đang còn ở lại với thế giới này. You will have those visions. Các bạn sẽ có những mộng tưởng đó. But then the mind shifts to that very like almost animal state of mind. Nhưng sau đó tâm thức chuyển đến đó giống như hầu hết những tình trạng tâm thức của những con vật. So to summarize the point of this section, and don't forget the picture of a person talking to someone dying. Vì vậy để tổng kết những điểm chính của phần này, và đừng quên bức hình là một người đang nói chuyện với ai đó đang hấp hối. You know, a lot of people ask lamas, including my lama. Các bạn biết đấy, rất nhiều người đặt câu hỏi cho những vị Lạt Ma, bao gồm Lạt Ma của tôi. After someone dies, what can I do to help them? Sau khi ai đó qua đời, liệu con có thể làm gì để giúp đỡ họ? But what they're saying here is a very good time to help someone. Nhưng những gì mà họ đang nói ở đây là một thời điểm rất tốt để giúp. It's before their awareness of this world collapses. Và trước khi nhận thức về thế giới này của họ sụp đổ. Talk to them about the good things they've done in their life. Hãy nói với họ về những điều tốt đẹp họ đã làm trong cuộc đời của họ. Maybe they did many bad things in their life. Có thể là họ đã làm nhiều điều xấu trong cuộc đời của họ. This is not the time to talk about them. Đây không phải là thời điểm để các bạn nói về chúng. This is the time to say something encouraging. Đây là thời điểm để nói về điều gì đó khích lệ họ. And any little thing you know that they did a good thing. Bất cứ điều gì nhỏ nhặt mà họ đã làm, đó là một điều tốt. Praise them. Khen ngợi họ. And say, "Oh, you should be và so nói, happy." Bạn phải hạnh phúc, bạn phải nên rất hạnh phúc. You remember you did that good. Bạn có nhớ là bạn đã làm việc tốt đó không? That was amazing. Điều đó thật tuyệt vời. So, what this section is talking about. Vì vậy, những gì mà phần này đang nói về là If you want to help other people, nếu các bạn muốn giúp đỡ người khác, then thì hãy remind them nhắc nhở họ while they're still aware of this world trong khi mà họ vẫn còn đang nhận thức về thế giới này, about the good things they did. về những việc tốt mà họ đã làm. Then there are descriptions in some traditions about Poa. Có những mô tả trong một số truyền thống về Poa. And these are special methods to use after you lose this world's awareness. Và đây là những phương pháp đặc biệt để sử dụng khi các bạn mất đi nhận thức về thế giới này. When the awareness drops down to almost animal level, khi mà nhận thức rơi xuống cấp độ con vật, you have a standard set of hallucinations. Các bạn sẽ có một bộ những ảo giác tiêu chuẩn. And they are connected to the dissolution of the elements in your body. Và chúng được kết nối với sự tan rã của các yếu tố trong cơ thể các bạn. Sachumelung. Sachumelung. Yeah, so as the earth element collapses in your physical body, khi mà các yếu tố đất sụp đổ trong cơ thể vật lý của các bạn, your primitive mind has a perception of earthquakes or landslides. Tâm trí nguyên thủy của các bạn sẽ có một sự nhận thức về một trận động đất hoặc là lở đất. And then as the water element dissolves, và sau đó khi mà yếu tố nước được hòa tan, you have this perception of floods. You're carried away under flood, you're drowning. Các bạn có nhận thức về lũ lụt, các bạn bị cuốn theo lũ và các bạn đang chết đuối. Then as the fire element dissolves, sau đó yếu tố lửa được tan rã, you have this hallucination of a desert and fire. Các bạn có ảo giác về một sa mạc và lửa. And then lung as the wind element starts to conclude. Và sau đó lung khi yếu tố gió bắt đầu kết thúc. First there's a
tornado or tempest. Đầu tiên có một cơn lốc xoáy hoặc là cơn bão tố. But then you see a very like a still candle flame, Nhưng sau đó các bạn thấy rất giống như một ngọn lửa nến tĩnh lặng and it's steady. It's not moving at all. và nó ổn định, nó không di chuyển chút nào cả. So those are standard hallucinations that everybody has as they die. Đó là những ảo giác tiêu chuẩn mà mọi người đều có khi họ qua đời. And we described them in a previous Lamrim section. Và chúng tôi đã mô tả chúng trong một phần Lam Rim trước. And if you're interested in them, Và nếu các bạn quan tâm đến chúng, Tim is gonna put up a web address. chúng ta sẽ đưa ra một địa chỉ web. If you have some extra time during your online retreat, Nếu các bạn có thời gian rảnh trong khóa tu trực tuyến của mình, then you can go listen to those descriptions. thì các bạn có thể đến nghe những mô tả đó. For a person who has practiced many years, Đối với một người đã thực hành rất nhiều năm, how to die. chết như thế nào? There is a few moments space Có một vài khoảnh khắc không gian in that insanity trong những khoảnh khắc đó, where you could see emptiness. ở trong sự điên rồ đó, nơi mà các bạn có thể nhìn thấy được tính không. But I would say the chances of that are like 1 in a million. Nhưng tôi muốn nói là những cơ hội cho điều đó thì giống như 1/1,000,000. So the recommendation of my teachers, Vậy nên sự gợi ý của những người thầy của tôi là don't wait till you're in the middle of these intense hallucinations where the whole world is collapsing. đừng đợi cho đến khi các bạn ở giữa những ảo giác mãnh liệt, nơi mà toàn bộ thế giới đang sụp đổ. Don't wait till then to try to see emptiness, Đừng đợi cho đến lúc đó mới cố để thấy tính không. because the odds are like 1,000,000 to 1 against you. Bởi vì tỷ lệ cược thì giống như 1.000.000 chống lại các It's bạn. better Tốt hơn là sitting at home, hãy ngồi ở nhà, watching a pleasant online retreat xem một khóa tu trực tuyến dễ chịu, with a comfortable couch với một chiếc sofa thoải mái, and a nice incense, mùi hương dễ chịu, nice quiet meditation room. một căn phòng thiền đẹp, yên tĩnh. Then try to see empty. Và hãy cố nhìn thấy tính không. Okay, we'll see you in the next segment. Được rồi, hẹn gặp lại các bạn ở phần tiếp theo. And thank you for being with us. Cảm ơn các bạn đã đồng hành với chúng tôi. And thank you, Stanley, for translating. Và cảm ơn Stanley đã phiên dịch.